lại cái mạch điều hòa này thì mình sẽ cấp điện vào, mình sẽ bật máy lại và để chúng ta sẽ kiểm tra xem nó đã có tín hiệu giao tiếp khi nó đã cấp nguồn cho cái bo cục nóng hay chưa. Lúc nãy chúng ta đã đo điện áp cấp là sau khi cấp khoảng tầm 2 giây thì lập tức là khối mật lạnh đã ngắt nguồn và báo lỗi luôn. Đây, các bạn để ý là đèn xanh đang sáng. Rồi, chúng ta sẽ nhanh tay đo tín hiệu giao tiếp luôn. Ta sẽ để đồng hồ thang 50V. Ta sẽ đo sẵn. Chúng ta sẽ đo sẵn chân 23 luôn. Các bạn chú ý theo dõi đồng hồ, khi nó cấp điện rất là nhanh, khoảng 2 giây nó đã ngắt rồi, chúng ta sẽ nhìn nhanh xem là đã có tín hiệu giao tiếp chưa. Gần đến lúc cấp điện rồi, chúng ta phải chú ý quan sát cái đồng hồ. Sau một khoảng thời gian chờ đợi thì sắp đến lúc mặt lạnh đã cấp điện cho khối u nóng. Và chúng ta phải để ý thật là kỹ và phải nhanh tay. Chúng ta đã đo sẵn chân 23. Chỉ đợi nó cấp điện cái là chúng ta sẽ biết được là nó có giao tiếp hay không thôi. Đấy, cấp điện rồi. Các bạn thấy đèn đỏ đã sáng, không có giao tiếp. Các bạn thấy là đèn led ở trên cái bo này đã sáng và chớp lỗi rồi. Như vậy là kim đồng hồ không hề dao động. Như vậy là bị mất giao tiếp các bạn nhé. Trong khi còn có điện này chúng ta sẽ nhanh tay đo luôn chúng ta sẽ nhanh tay đo luôn cái nguồn cấp. Không kịp rồi. Mình quên mất. Ở đây thì có con Zener và con tụ lọc nguồn. Đây chính là con tụ này chính là tụ lọc nguồn cấp cho khối giao tiếp. Và chúng ta là phải mất công bật máy lại, chạy lại và chúng ta sẽ nhanh tay đo lại xem là khi nó cấp điện cho khối nóng thì cái khối nguồn cấp, cái nguồn cấp cho cho cái khối giao tiếp này nó có hay chưa. Rồi mình sẽ bật lại máy. Rồi chúng ta lại mất công chờ lại một chút. Gần đến lúc mà lạnh chuẩn bị cấp điện thì chúng ta sẽ phải nhanh tay, chúng ta sẽ đo ngay xem con tụ lọc nguồn của cái nguồn cấp của khối giao tiếp này nó đã có nguồn hay chưa. Và rồi chúng ta sẽ nhanh chóng đo ngay chân 12 của con IC quang này. Các bạn sẽ đo ngay IC quang này. Con này con chân 12 quay về phía vi xử lý. Còn cái con này thì chân 34 quay về vi xử lý. Như vậy là vi xử lý sẽ phát lệnh qua chân 12 của con IC quang nằm ở ngoài ven này. Chúng ta sẽ phải nhanh tay đo ngay chân 12 xem là để nó có tín hiệu phát từ IC ra hay không. Khi có nguồn cấp các bạn phải hết sức nhanh tay. Thật ra thì khi các bạn sửa chữa thì các bạn có thể làm chậm, làm từng bước, nhưng mà khi mình quay video clip để chia sẻ cho các bạn thì mình sẽ phải cố gắng là nhanh, bởi vì mỗi lần chúng ta thử máy lại này thì chúng ta chờ rất là lâu nó mới cấp điện. Rồi chúng ta phải đo luôn, chả nó cấp điện. Con tụ này vẫn còn tích điện này các bạn này, vẫn còn là 25V. Từ lần cấp nguồn trước nó vẫn còn tích điện các bạn này, nhưng mà nó đang giảm. Như vậy là như vậy cho thấy là nguồn cấp của cái khối giao tiếp này là vẫn ok các bạn nhé. Nhưng mình cứ giữ đây để chờ cho nó cấp nguồn lên cho các bạn xem. Đợi nó cấp điện cho cái đèn led ở bo công suất này sáng lên. Như vậy là nguồn cấp là ok đấy. Đấy, nguồn nó tích ở tụ vẫn còn và nó đang giảm. Rồi, các bạn thấy chưa? Có điện 25V vẫn ok các bạn nhé. Rồi mình sẽ nhanh tay đo luôn chân 12 của IC quang. Không có gì.
không có tín hiệu gì mà đèn đỏ vẫn còn sáng các bạn nhé. Đèn đỏ sáng tức là vẫn đang có nguồn. Mà chúng ta đo chân 12 ở đây là gì? Không có gì. Rồi nó mới tắt nguồn. Như vậy để gì? Mình phải đo nhanh, bởi vì là mình làm video clip hướng dẫn các bạn không thể thử đi thử lại nhiều, nó rất là mất thời gian chờ đợi. Còn các bạn làm thì chúng ta cứ thử từng bước. Chúng ta đo nguồn cấp rồi đo IC chân 12 IC quang để xem vi xử lý này là gì. Sau khi có điện nó đã phát cái lệnh giao tiếp. Thấy chưa? Phí bệnh của chúng ta đang là bệnh gì? Mất giao tiếp. Rồi, như vậy thì theo vậy thì theo sơ đồ mình chia sẻ ở đây thì chúng ta đo chân 12 IC quang này là gì? Chưa có tín hiệu điện áp giao tiếp. Như vậy là gì? Không phải hư hỏng IC quang các bạn nhé. Đó, cách đo đó sẽ giúp các bạn là gì? Chúng ta không phải nhấc IC quang ra kiểm tra. Còn nếu các bạn đo ở đây mà gì chân 12 này mà có tín hiệu gì? Giật thì chứng tỏ là vi xử lý đã xuất lệnh ra đây rồi mà không có giao tiếp là hư hỏng IC quang. Còn chúng ta đo ở đây mà gì? Không có tín hiệu giật tức là gì? Nó sẽ hư hỏng con bóng bán dẫn này hoặc là con trở này hoặc là mất lệnh phát xung giao tiếp từ vi xử lý. Bây giờ chúng ta sẽ đi dần xem là cái chân 12 này nó kết nối với con bóng bán dẫn nào. Rồi chúng ta sẽ kiểm tra nó. Rồi mình sẽ tắt máy đi, rút điện ra. Rồi sau khi mình đã tiến hành lần dò mạch điện thì mình đã dò được con bóng bán dẫn nối với chân 12 của con IC quang là con bóng bán dẫn nằm ở góc này, con TR301. Rồi sau đây mình sẽ đo xem con bóng bán dẫn này nó còn tốt hay không. Rồi mình sẽ đo xem là con bóng bán dẫn này còn gì. Không có gì. Chúng ta tăng thang 1K lên. Chúng ta phải tăng thang 1K để kiểm tra xem là gì. Thứ nhất để kiểm tra được là nó sống chết. Thứ hai là chúng ta sẽ kiểm tra xem là nó là bóng thuận hay bóng ngược. Đo CE không lên gì. Chúng ta sẽ đổi que. Khi đo các bạn phải đo x1 trước để xem nó là bóng thường hay bóng số. Rồi sau đó nếu nó không lên gì cả thì chúng ta tăng thang 1K để đo. Rồi, con nói chân BC là chúng ta đo là gì? Không thấy có gì. Như vậy là con bóng này hư hỏng, nhưng hiện tại thì chúng ta cũng chưa biết. Hiện tại thì mình cũng chưa biết con này sử dụng bóng ngược hay bóng thuận, bởi vì nó bị chết, chúng ta không đo xác định được chân B là chân của que nào, cho nên chúng ta không biết nó là bóng thuận hay bóng ngược. Thì sau đây mình sẽ tiến hành nhấc cái bóng này ra ngoài và chúng ta sẽ đo lại một lần nữa. Cũng như là gì? Chúng ta sẽ dựa vào cái mạch điện này, chúng ta sẽ xác định xem nó là sử dụng bóng ngược hay bóng thuận. Rồi mình sẽ hàn tạm nó gì, mình sẽ hàn tạm nó một chân vào đây. Linh kiện dán chúng ta nên hàn một chân vào một cái vị trí nào đấy để chúng ta đo, không là chúng ta đo là nó bắn mất luôn. Theo kinh nghiệm của mình là khi các bạn hàn linh kiện dán này, đo đếm linh kiện dán này, chúng ta nên hàn nó vào gì, một cái mối thiếc nào đấy. Các bạn thấy là gì? Chúng ta đo trong mạch thì vậy. Chúng ta nhấc ra ngoài, chúng ta đo thang 1K nó chả lên gì luôn. Que đen chung cũng chả lên gì, mà que đỏ chung cũng chả lên gì. Rồi, như vậy con bóng bán dẫn này là hư hỏng rồi.
Đo như vậy là hư hỏng rồi. Đo quay đen chung, quay đỏ chung đều không lên gì thang 1K. Vậy thì sau đây chúng ta sẽ dựa vào cái mạch điện của nó, chúng ta sẽ gì? Chúng ta sẽ xác định xem là con này dùng bóng thuận hay bóng ngược. Chúng ta sẽ kiểm tra ngay cái vị trí chân E của nó này, xem nó thông mát hay là thông với nguồn cấp. Đây, đồng hồ mình chuyển kim rồi. Chúng ta sẽ để một chân vào chân E của nó. Chúng ta sẽ đo với mát của một con tụ lọc nguồn hóa nào đó trên cái bo mạch. Chúng ta đo với cái điểm người ta ghi chữ GND này. Không thông. Không thông với mát. Chúng ta sẽ đo nó gì với chân 5V của 7805 này, chỗ tụ lọc nguồn 5V này. Đây tụ lọc nguồn 5V này, chúng ta đo với mát này. Không thông. Chúng ta đo với dương này. Đấy, đấy. Các bạn thấy chưa? Cách xác định nhanh nhất là gì? Chúng ta sẽ đo cái chân E này, xem nó thông với mát tụ hay là thông với dương tụ của lọc nguồn 5V là nhanh nhất. Đây là tụ lọc nguồn 5V, chỗ IC7805 này nó có gì? Có một tụ lọc nguồn 5V. Mình đo là mình thấy gì? Chân E thông với gì? Dương nguồn 5V. Như vậy là mình kết luận là con bóng này sử dụng là bóng thuận chứ không phải bóng ngược các bạn nhé. Một số bạn thì bảo là chân E cấp nguồn nguồn âm thì mới là gì? Chân E cấp với nguồn âm thì là bóng thuận. Chân E cấp nguồn dương thì là bóng ngược, nhưng mà theo mình là không phải như vậy. Thì sau này thì nếu bạn nào muốn tìm hiểu kỹ về bóng bán dẫn thì các bạn có thể tìm hiểu ở nhiều nguồn tài liệu khác nhau. Nhưng mà như mình chia sẻ thì cái chân E này mà nối với mát tụ lọc nguồn 5V thì là bóng ngược. Đây cách xác định nhanh nhất. Còn tốt nhất là các bạn chúng ta xác định trên mạch điện. Còn nếu như bóng còn đo được thì các bạn dùng phương pháp đo, chúng ta sẽ xác định là bóng thuận là bóng ngược nhé. Khi mà bóng nó bị chết rồi, chúng ta không đo được con bóng ấy nữa thì chúng ta mới dùng phương pháp là gì? Dựa vào cái mạch điện làm việc của nó. Thì theo mình là chân E nối mát, chân E thông mát thì các bạn là bóng ngược, và chân E thông với gì? Dương nguồn 5V thì là bóng ngược. Thế thì sau này mình sẽ có một cái kênh nữa, mình chỉ làm hướng dẫn về các cái linh kiện điện tử cơ bản cũng như là các cái mạch điện tử cơ bản cho những bạn nào chúng ta mới vào nghề hoặc là tập tành sửa chữa. Chúng ta tham khảo thêm ở cái kênh thứ hai của mình. Rồi khi nào mình sẽ có cái clip công bố cho các bạn. Nếu bạn nào có nhu cầu, các bạn có thể ghé qua đó để xem, để học hỏi về những con linh kiện, về những cái mạch điện cơ bản mà chúng ta chưa nắm được. Thì từ đó thì các bạn sẽ có một cái kiến thức về linh kiện điện tử cơ bản cũng như là những cái mạch điện cơ bản thì sẽ giúp các bạn sửa chữa được tốt hơn mỗi ngày. Rồi, cái vấn đề đó thì mình sẽ nói sau. Còn hôm nay quay trở lại cái mạch này thì mình xác định là gì? Con này con bóng bán dẫn thuận các bạn nhé. Mình cứ để con bóng hỏng ở đây, mình sẽ kiếm con bóng thuận khác mình lắp vào đây. Đây. Ở đây thì mình có gì? Mình có mấy con bóng bán dẫn này thì mình sẽ đo cho các bạn xem này. Nếu bóng thuận, bóng ngược thì chúng ta để gì? Quay đen ở chân B. Chúng ta đo chân BC và BE kim đều lên bằng nhau. Đây các bạn này, các bạn để ý này. Chúng ta đo là gì? Quay đen để chung chân B thì chỉ có B gì? BE lên thôi, còn BC là không lên. Chúng ta để thử quay đỏ ở chân B xem sao. Đó, các bạn thấy này, kim lên 6 ohm này, 6 kilo ohm này. Cả hai chân BC và BE đều lên 6 ohm. Như vậy con này là con bóng thuận các bạn nhé. Rồi, mình sẽ lấy luôn ở đây ra. Mình sẽ gỡ luôn ở đây ra. Rồi, chúng ta sẽ tiến hành gì?
Rồi các bạn chờ chút, mình sẽ thay linh kiện vào đây rồi mình sẽ quay tiếp cho các bạn xem. Rồi sau khi mình đã thay thế còn bóng ban dân mới vào đây rồi thì chúng ta sẽ thử lật mạch quay lại và thử mạch xem sao. Con linh kiện của trong máy mình vẫn hàn ở mối thước này. Thì theo mình là khi chúng ta sửa chữa, các bạn sửa chữa ấy, thì những cái linh kiện mà các bạn nhấc ở trong máy các bạn nghi ngờ nó hỏng ấy thì các bạn đừng có vội vứt đi, mà các bạn phải để nó vào gọn lại, chúng ta phải giữ lại để khi bao giờ chúng ta sửa xong máy mới được vứt đi. Nhớ đâu chúng ta sửa nó chưa được thì con linh kiện đó chúng ta còn làm đó để chúng ta còn kiểm tra kỹ lưỡng hơn. Chẳng nhớ có quá trình ra kiểm tra có những cái sai sót mà chúng ta lỡ tay vứt đi rồi thì chúng ta sẽ không biết nào mà lần lại cả. Thì mình hiện tại thì mình vẫn cứ để nó dính mối thước ở đây, khi nào mình sửa chữa xong rồi chúng ta hãy vứt đi. Rồi mình sẽ tiến hành lật mạch quay lại và kết nối lại để chạy thử. Rồi quả giàn nóng đến đây. Ở đây thì cái máy này là máy 18.000, chính vì thế mà mình không có cái lốc 18.000 nào cả, thì mình sẽ dùng 3 cái bóng đèn này để mình test thử. Mình sẽ dùng 3 cái bóng đèn này để mình test thử xem là cái lốc máy nó có chạy được không và mạch có làm việc được không. Rồi ok, mình đã kết nối xong, mình sẽ tiến hành cắm điện vào và bật chạy thử. Chúng ta sẽ nhìn lại lần cuối xem có chạm chập gì không. Rồi ok, mình sẽ bật máy luôn. Chúng ta sẽ nhanh tay đo xem là tín hiệu giao tiếp đã có hay chưa. Mình sẽ đo sẵn ở đây, mình sẽ đo sẵn chân 23, chờ nó cấp điện và xem tín hiệu giao tiếp đã có hay chưa. Chúng ta phải kiên nhẫn chờ đợi một chút. Mạch Mitsu này độ trễ hơi lâu, chúng ta chờ nó phải hết sức là kiên nhẫn, không là hơi sốt ruột. Mình sẽ đo sẵn ở đây để chúng ta xem là nó có thay đổi gì không. Gần đến lúc cấp điện này chúng ta phải cố gắng tập trung. Hơi khó nhìn một chút, chỗ quay clip nó hơi chật nên các bạn thông cảm, để đồ nó hơi bị chồng chất. Mình cố gắng làm sao để có thể chia sẻ cho các bạn những cách sửa trực tiếp như này để các bạn có thể bạn nào có khả năng tham khảo được thì các bạn hãy tham khảo. Còn bạn nào chúng ta chưa nắm được thì không sao, chúng ta cứ cố gắng nghiên cứu và khoảng có điện luôn các bạn ạ. Có đèn rồi này. Các bạn nhìn cái bóng đèn ở đây này, nó cứ nháy và tín hiệu ở đây có tín hiệu giao tiếp luôn các bạn này. Các bạn để ý đấy. Lúc nãy là gì? Chúng ta chỉ cấp chưa đến 2 giây thì cái bo này nó đã chớp đèn rồi, và bây giờ có giao tiếp và cái đèn này nó không sáng đứng yên mà nó sẽ nháy. 3 đèn sáng luôn, lốc chạy luôn. Quạt không quay ư? Quạt hóc à? Chết rồi, quạt hóc. Các bạn thấy là gì? Máy nén chạy. Sao quạt tần nóng lại bị lỏng rác, nó không chạy rồi. Đấy, quạt tần nóng chạy. Quạt tần nóng nó lại chạy gì? Tí sau mới chạy các bạn ạ. Cái này chắc là tại mình không tháo cái sensor ra, mình gắn con trở cho nên là nó thấy là cái dàn nó lạnh. Nó tưởng là cái dàn bị lạnh nên nó không chạy ngay. Rồi các bạn thấy là gì? Tín hiệu giao tiếp. Tín hiệu giao tiếp đã có này. Đấy. Và lốc máy đã chạy, quạt tần nóng chạy. Như vậy là máy chạy ok rồi đó các bạn.
Rồi mình sẽ nhanh tay đo thử cho các bạn luôn. Là lúc nãy chúng ta đo chân 12 là gì? Chúng ta không thấy có tín hiệu gì. Bây giờ chúng ta gì? Mạch đang giao tiếp, chúng ta sẽ đo tín hiệu chân 12 ở đây. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Chân 12 là gì? Đo thang 10V là chân 12, có tín hiệu dao động. Đó. Như vậy là mình chia sẻ cho các bạn là gì? Khi chúng ta nắm được cái nguyên lý thì chúng ta không nhất thiết là gì? Cái gì chúng ta phải kiểm tra, chúng ta nhấc ra kiểm tra, cái gì không cần kiểm tra. Chúng ta sẽ kiểm tra đúng hướng mà không cần phải gì đi gỡ linh tinh. Ở đây các bạn thấy là gì? Người ta sử dụng IC quang dán. Chính vì thế nếu chúng ta mà không biết, chúng ta nhấc ra thì các bạn nào hàn hút không tốt ấy, các bạn đã làm bong hết mạch chân IC này, cũng là làm cho chúng ta một cái trở ngại rồi, chứ chưa nói về việc có sửa được máy hay không. Rồi, như vậy là máy đã chạy ok rồi đó các bạn. Block vẫn chạy và gì? Và là nóng đã chạy. Còn mọi thứ đều chạy ok. Rồi, video clip nó cũng khá là dài rồi, mình cũng xin kết thúc video hướng dẫn và chia sẻ ở đây. Nếu bạn nào cảm thấy là video của mình hay và hữu ích thì hãy ủng hộ mình bằng cách bấm like video. Các bạn không nên bấm like video, vì thực ra thì để like thì mình cũng chả được cái gì đâu, nhưng mà các bạn thì like video để cho các anh em khác cùng xem với. Thế thì bạn nào thấy mình hay, chia sẻ hay và hữu ích thì nhớ like video để ủng hộ mình. Và nhớ bật nút đăng ký kênh để nhận được những chia sẻ mới nhất từ kênh của mình. Một lần nữa mình cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi video của mình, và mình xin kết thúc video hướng dẫn ở đây. Thân ái chào các bạn.